Linh xin chào quý vị. Chúng ta lại gặp nhau trong khung giờ rất là quen thuộc của Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Đó là khung giờ 21h30 với Bạn Có Thực Tài. Có thể nói là mỗi tuần trôi qua rất nhanh, ta lại gặp lại nhau và giới thiệu nhau nhiều tiết mục hấp dẫn để quý vị có thể có những thời gian giải trí đầu tuần, để ta có nhiều năng lượng nữa để trải mình với rất nhiều công việc ở trong tuần này, thưa quý vị. Đầu tiên, trước khi bước vào chương trình thì Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ gặp gỡ ban giám khảo rất là khó tính. Đó là 50 vị giám khảo khán giả. Và sau đó sẽ là 5 giám khảo chuyên môn. Xin giới thiệu đạo diễn Lê Hoàng, bà mối Cát Tường, một người diễn viên rất là cao, rất là dễ thương, gặp ảnh đây là vui tôi, Minh Vĩ. Một nhà báo rất quen thuộc, đó là nhà báo Minh Đức. Và giám khảo khách mời ngày hôm nay sẽ là ai? Mời chúng ta trong tràng pháo tay chào đón giám khảo thứ 5. Đôi ta bên nhau trong nắng mai, trời đông gió bão tuyết trắng trên vai, ta trao nhau môi hôn đắm say, hơi ấm vòng tay thắm lòng, làm sao quên. Ôi anh yêu thương ơi có hay, tình em như bao tuyết trắng đang bay, còn tim em miên man khét ngây như nắng mùa xuân đã về. Người yêu ơi, mình đưa nhau tới khung trời rất xa vời, mình quên hết đời bao xa xôi ưu phiền đã vây quanh. Người yêu ơi, mình đưa nhau tới khung trời rất xa vời, mình quên hết đời bao xa xôi ưu phiền đã vây quanh. Người yêu ơi, mình đưa nhau tới khung trời rất xa vời, mình quên hết đời bao xa xôi ưu phiền đã vây quanh. Chào đón ca sĩ Vi Oanh. Rất lâu rồi mới gặp lại Vi Oanh. Vẫn nụ cười tươi như ngày nào. Những dự án sắp tới của Vi Oanh như thế nào về âm nhạc? Cũng đã lâu rồi không có hoạt động, thành thử ra bây giờ đang hừng hực khí thế ạ. Dạ, một album rồi một single, rồi cũng có mấy dự án phim điện ảnh họ cũng đang mời và em cũng đang xem. Dạ. Còn hôm nay tất cả trường quay đang chờ đợi bạn Vi Oanh đến với giám khảo khách mời. Dạ vâng. Mời Vi Oanh. Thưa quý vị, đó là giám khảo thứ 5 trong chương trình. Và ngày hôm nay tiết mục nào sẽ nhận số điểm cao nhất để thi đấu với đội đương kim vô địch tuần vừa rồi đây? Mời quý vị đến với tiết mục đầu tiên. Hai ba. Chào đón nhóm soi đá một lần nữa đến với chương trình chúng tôi. Lần này có sự thay đổi gì về chiến thuật hoặc là chiến lược hay là các thành viên trong đội không bạn? Lần này thì sói đá vẫn giữ nguyên cái chất của những chú sói hoang dã và cũng như là những viên đá chưa được mài rũa nhiều. Tụi em là những sinh viên và vẫn cứ giữ cái chất của mình là cái chất hồn nhiên cũng như là cháy hết mình trong âm nhạc thôi ạ. Các bạn đã sẵn sàng? Dạ sẵn sàng. 3 phút dành cho soi đá bắt đầu. Bạn có thực tài. Ồ, hôm nay buôn làng mình tổ chức lễ hội vui quá nhờ. Bờ Nhàng ơi, nồi nhạc lên nào. Đung đưa chiếc cùi đung đưa hơi rẽ lên rẫy. Rung đen chiếc vòng tung tua hơi rẽ lên rẫy. Con đường đất đỏ, mặt trời nắng đỏ, bạt ngàn cao su, bạt ngàn cà phê, một trời âm thanh, một rừng hương say.
ơi mở màn rất là sôi động thưa quý vị, với 4 bài hát Heren lên rẫy, đôi mắt Pleiku, còn thương rao đắng mặt xòe và ngọn lửa cao nguyên. Các bạn đã làm nóng sân khấu lên rồi. Ở trên kia 90% khán giả bình chọn cho các bạn. Đầu tiên các bạn có 2 điểm cộng. Tôi thì tôi rất là thú vị với cái màn các bạn kết hợp các bài hát lại với nhau, trong đó có những bài nó không liên quan gì cả. Thực ra thì nếu mà soi mói về âm nhạc thì đây không phải là một màn trình diễn nó quá đặc sắc hay đặc biệt gì cả. Nhưng mà nó thú vị ở chỗ là các bạn đã biết đưa những cái yếu tố nó rất là không liên quan vào với nhau, tạo cho người xem một cái sự thích thú. Thì tôi nghĩ rằng là với những cái bài hát nó đã có cái đất rất là tốt để cho người hát, như cái loạt bài các bạn chọn đấy, nhất là bài Heren lên rẫy, là một cái bài mà ngay những câu hát đầu tiên nó đã có thể cho chúng ta cái cơ hội để mà thể hiện cái giọng hát cũng như là cái cá tính âm nhạc hay cái màu sắc Tây Nguyên rồi. Thì các bạn hãy tập trung, bởi vì những câu hát đầu tiên là quan trọng nhất để cho người ta kéo người ta vào cái tiết mục trình diễn của mình. Vân ngày hôm nay đóng vai trò giống như là một khán giả đang xem các bạn diễn, thì Vân thấy rằng các bạn đang hát những ca khúc về Tây Nguyên, thì Vân nghĩ rằng là tại sao chúng ta không đầu tư thêm bộ trang phục, ít nhiều cũng sẽ làm cho mọi người nghĩ đến các bạn đang tạo một cái không khí gần gũi hơn với Tây Nguyên. Thứ hai là Vân thấy rằng là các bạn có một chút gì đó chưa có tự tin, thành thử ra phần đầu á, thì nó hơi run tí xíu đúng không? Nhưng mà về sau khi mà không khí mọi người đã bắt đầu sôi động lên rồi, thì lúc đó Vân cảm thấy là gương mặt của các bạn đã tươi hơn, giãn nở hơn rất là nhiều, và càng về sau thì nó càng cuốn hút hơn. Cảm ơn ca sĩ Vy Oanh. Em xin phép chia sẻ một chút là tụi em cũng chuẩn bị những cái bài hát về Tây Nguyên cũng khá là nhiều, nhưng mà giới hạn trong 3 phút thì lần đầu tiên tụi em đến với bạn có thực tài về chủ đề Tây Nguyên. Nhưng mà những lần trước mà tụi em đi thì chuẩn bị đồ Tây Nguyên thường bị gặp xui. Là xui xẻo. Dạ. Cái thứ hai nữa là tụi em đến từ Biên Hòa, Đồng Nai, và ở dưới đó thì thường là trang phục, sắc phục là của người Chô Ro, chứ không phải là người Ede hay người Gia Rai như ở trên Tây Nguyên. Vì thế là em muốn là nếu mà không mặc thì thôi, nếu mà mặc thì phải đúng chất Tây Nguyên. Dạ, nên vì thế em không định chọn. Với lại có thể là Tây Nguyên giờ các bạn cũng mặc như này nhiều mà. Không, nhưng mà Tây Nguyên bây giờ thì người mặc đồ dân tộc hơi hiếm ấy. Đúng rồi, tôi thấy các bạn mặc như vậy cũng rất là dễ thương. Cũng là một nhóm nhạc sinh viên mặc vậy cũng dễ thương. Và tôi thấy là chất giọng của các bạn rất là hay, nhất là đặc biệt là giọng của em nữ này. Em đẹp thế Pleiku ơi, trái tim tôi muốn vỡ tan rồi, không dám nhìn vào đôi mắt ấy, đôi mắt Pleiku biển ô đây. Hay mà, rất là hấp dẫn. Tôi xem không bỏ một chi tiết nào cả. Bây giờ chúng ta sẽ xem ban giám khảo chuyên môn dành cho sói đá bao nhiêu điểm. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9 điểm, Lê Hoàng 8 điểm rưỡi, Minh Nhí 9 điểm rưỡi, Minh Đức 9 điểm và Vy Oanh 9 điểm. Sói đá có số điểm là 47 điểm. Chúc mừng các bạn. Ây chào, mở màn phải nói rất là không khí rồi ha. Có lẽ Vy Oanh là người đầu tiên ngồi cái ghế nóng đó. Bạn cảm nhận như thế nào về không khí tại hiện trường? Ghế này nó nóng lắm. Nóng không? Lạnh mà. Có máy lạnh mà rất là mát. Nóng là nóng như thế nào? Bản thân em hơi nóng mà, tại vì em mới vừa nói sơ chút xíu cũng hơi bị chặt sơ phải không? Sao? Em cứ nghĩ là anh Hoàng chặt em mà rốt cuộc là anh Minh Nhí. Ủa anh đâu có chặt gì đâu ta. Cái nhẹ chút xíu. Không có chặt. Em yên tâm đi, cái chương trình này là ban giám khảo chặt chém nhau tới nơi luôn đó. Chặt nhau. Chặt nhau tới nơi luôn đó. Không, tại vì hồi nãy nhưng mà tụi mình vẫn là đồng nghiệp tốt, em biết sao. Dạ. Chút xíu em sơ suốt xíu là gặp Lê Hoàng với Minh Nhí với Minh Đức rồi đó. Xin chào Vũ Toàn và Nhật Hạ. Dạ chào mọi người, quý vị khán giả, chào anh Quyền Linh và chào năm vị giám khảo. Chắc chắn là các bạn đã biểu diễn trên sân khấu rất là nhiều lần đúng không? Dạ cũng ít thôi, tại vì tụi con là đi thi đấu chứ không có biểu diễn nhiều. Thi đấu ở những nơi nào rồi? Có những đấu trường nào gọi là căng thẳng lắm chưa? Dạ có đi Thái, đi Sing, rồi vòng trong thành phố mình với một số tỉnh. Đấu trường nào căng thẳng nhất? Dạ căng thẳng nhất là đi nước ngoài. Ở nước ngoài ha? Dạ. Chưa chắc đâu bạn.
đấu trường bạn có thực tài còn căng thẳng hơn nữa. 3 phút thôi bạn phải trải qua 50 vị giám khảo này. Họ chấp nhận thì mới đến 5 vị giám khảo này. Thấy căng thẳng chưa? Giám khảo thường có khoảng 5-6 người thôi. Ở đây tính tổng cộng là 55 người. Nói chứ đừng có rung, tập trung hết sức mình nha. Dạ. Cúp vô địch có thuộc về tay các bạn không? Chờ xem. 3 phút bắt đầu. Bạn có thực tài. You said no, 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 I said no, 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 no. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Một cặp đôi rất là ăn ý các bạn. 96% khán giả bình chọn các bạn. Như vậy là chúng ta gọi là tạm thành công với khán giả rồi. Còn với ban giám khảo chuyên môn thế nào? Anh Lê Hoàng có kinh nghiệm trong những cái việc này lắm. Xin mời Lê Hoàng. Ngày xưa là có một thời gian rất là dài là tôi có nhảy với Cát Tường. Thành ra là đúng là có kinh nghiệm thật. Các bạn nhảy á, thì thứ nhất là rất là có lửa, thứ hai là rất là điêu luyện, thứ ba là cái thái độ gọi là rất là mãnh liệt và hồn nhiên. Có nghĩa là nói thật là tôi nghĩ là các bạn rất là chuyên nghiệp. Chắc là các bạn phải tập nhảy lâu lắm rồi phải không? Dạ, hai em tập được 10 tháng rồi. 10 tháng rồi á? Thế thì quá giỏi đó. Trong hai người á thì tất nhiên hai người đều giỏi, nhưng vẫn thực là tôi lại thấy cô gái giỏi hơn. Không, em thấy cả hai đều giỏi hết chứ. Không, nhưng mà tại tôi hay để ý con gái. Nhưng mà tôi thấy cô gái giỏi quá, bởi vì là những cái động tác của cô rất là gọi là nó gọi là nó rất là dứt khoát và nó chắc. Không phải đâu, tại thường trong khiêu vũ á, thì cái người nam là người cái điểm tựa, rồi để bạn nữ xoay vòng vòng xung quanh, cho nên anh cứ nhìn thấy bạn nữ nó lung linh hơn. Chứ tính ra nếu như mà bạn nam mà không có chắc thì làm sao nữ ra xung nhưng mà tôi quanh thấy hai được. cái người này nó không gọi ai chính ai phụ cả. Thì đúng rồi, tại nãy anh nói chị kia đã hơn, đây tôi nói là hai người đều hay như nhau. Của bạn nam cũng không thua gì của bạn nữ hết trơn á. Nhưng có thể nghe lúc đầu giao lưu với bạn nói là bạn đi thi tùm lum hết á, cho nên tôi cứ tưởng tượng là các bạn nhiều năm rồi. Nhưng mà nếu thật sự mà các bạn chỉ mới tập 10 tháng mà các bạn được như vậy thì các bạn quá hay. Nên này đúng là năng các khiếu bạn bẩm có sinh tài rồi. thiệt. Nhưng mà tôi có một cái thắc mắc nha. Tôi đã xem lên post rất là nhiều lần, là giám khảo cũng có, làm khán giả cũng có, tôi chưa thấy ai đeo đồng hồ cả, bạn nam ạ. Trời ơi trời. Không thật, cái này hơi ngạc, bởi vì thế này khi chúng ta là nghệ sĩ là mỗi chi tiết trên người chúng ta là đều phục vụ cho tiết mục. Tôi không dám nói cái đồng hồ của bạn là xấu, nhưng mà nó lại là cái đồng hồ hiện đại, là sao nhỉ? Nó không cách phục điệu vụ cho nào. biểu diễn đúng không? Nó không cách điệu, đúng không? Nó rất là cổ điển. Cái đấy hơi ngạc nhiên đấy nha. Trong lúc ấy rồi bạn đã quên tháo ra. Đúng rồi. Anh Lê Hoàng may quá, phát hiện ra hay quá, thiệt. cái để cho anh Hoàng bắt bè. May quá hú hồn. Nói luôn sao mà đồ đen không, sao đôi giày không màu đen kìa. Em định nói đó giờ mà em chưa nói đó. Nói hồi phân tích tới cái lỗ tai luôn đó. Thôi bây giờ mình lấy điểm đi ha. Vi Oanh 9,5. Minh Đức 9,5. Minh Nhi 10.
Cát Tường 9 điểm rưỡi và Lê Hoàng 9 điểm rưỡi. Tổng số điểm các bạn là 50 điểm dành cho Vũ Toàn và Nhật Hạ. Xin chào tất cả mọi người, mình xin tự giới thiệu, mình tên là Đình Phước. Mọi người vẫn thường gọi mình với cái tên thân quen đó là Nhái Con. Tham gia chương trình Bạn Có Thực Tài lần này, mình xin phép được mượn chương trình gửi lời chúc đến mẹ và chúc mẹ có một sinh nhật thật là vui vẻ, dồi dào sức khỏe và luôn hạnh phúc ở bên cạnh con. Chào Phước. Em chào anh Quyền Linh. Hồng Đình Phước. Ở trên sân khấu này chúng ta có rất nhiều ánh mắt theo dõi chúng ta ha, nên có phần hơi căng thẳng chút xíu. Bạn hãy thở hít hơi thật sâu vô, thở mạnh ra ha. Hình như cái chân bạn có vấn đề gì đúng không? Dạ đúng rồi. Hả? Dạ đây là do em bị bệnh nè. Đây là bị bệnh từ hồi nhỏ hả? Dạ vâng. Bây giờ dạ. Không sao, cái đó lướt qua được hết. Quan trọng là mình tập trung vào cái phần biểu diễn của mình. Dạ. Bạn có 3 phút. Dạ vâng. Cố gắng Phước nha. Dạ vâng. Mọi người đang ủng hộ bạn. 3 phút bắt đầu. Bạn có thực tài. Yêu là đâu, thương là đâu, sao chờ mong người đi về đâu vẫn nhớ về. Tình là có không khi nào tay cầm tay, thương là thương sao chờ mong ngày mai. Ai biết ra sao người có đi xa tận phương trời. Nói trong mưa tìm nhau, Chờ một ngày yêu thương lạ lời, nói cho nhau một câu, để từng ngày ta thôi còn trong ngóng. trái tim tôi ngủ yên, Để từng đêm ta say triền miên, để đêm nay ngừng trôi. một mình anh nơi đây vẫn thao thức. Yêu lắm, thương lắm, mà xa lắm, đau lắm. Ai buồn, em buồn vì ai. Yêu lắm, thương lắm, mà xa lắm, chứ đau lắm. Ai chờ, mong chờ, em chờ đợi ai. Nắng trong mưa tìm nhau, Chờ một ngày yêu thương lạ lời, nói cho nhau một câu, để từng ngày ta tôi còn trong ngóng. trái tim tôi ngủ yên, Để từng đêm ta say triền miên, đến đêm nay ngừng trôi. một mình anh nơi đây vẫn thao thức. Yêu lắm, thương lắm, mà xa lắm, chứ đau lắm. Ai buồn, em buồn vì ai. Yêu lắm, thương lắm, mà xa lắm, chứ đau lắm. Ai chờ, mong chờ, em chờ đợi ai. Hay lắm mà thương lắm mà hay lắm. Dễ thương quá. 82% khán giả bình chọn cho bạn. Chắc có lẽ ở đây có nhiều người nó bấm lộn đèn đỏ gì. Mời Viu Anh. Em mê mẩn coi như khi mà bạn cất tiếng hát lên thì bị bạn cuốn vào cái không khí của bạn luôn. Và chẳng riêng Viu Anh đâu, Viu Anh để ý thấy mọi người cũng như vậy. Viu Anh yêu cái giọng hát của em nè, yêu cách em thể hiện nè, yêu cả cái nghị lực vươn lên của em nữa. Và em dám làm là cái điều tuyệt vời nhất. Chị tin là em sau này chắc là sẽ được nhiều show lắm, bởi vì gọi em thì đỡ tốn tiền hơn là gọi một cặp song ca đúng không? Trời ơi, mời show mà tính dữ vậy. Cát Tường thấy thế nào? Trời, tôi không biết tôi đóng vai bà Tiên hay đóng vai phù thủy nữa. Chị nói vậy nha, lúc đầu khi mà nhạc lên mà em hát á, thì trong bụng chị nghĩ ơi cũng bình thường, nếu vậy thì đã thi cái gì. Nhưng mà khi mà em bắt đầu hát qua giọng nữ á, thì lúc đó chị bắt đầu chú tâm chị lắng nghe. Chú tâm chị lắng nghe thì chị thả hồn theo, thì em hát rất là nhẹ nhàng,
đặc biệt, tại vì đặc biệt là đặc biệt có sự chuyển giữa giọng nữ với giọng nam, mà hát liên tục như vậy thì thực sự rất khó, bởi vì như một cái bài mà khó hát á, mình hát một cái giọng nữ hoặc là một cái giọng nam thôi á, nhiều khi mình lấy hơi còn không kịp, huống chi là em phải mỗi lần chuyển như vậy. Chị sợ tự nhiên chị hơi lo, chị nói có khi nào chuyển mà nó bị rớt lại, nó vướng lại đó, thì chị thấy từ đầu bài đến cuối bài thì em chuyển rất là thành công, đó là chuyển rất là ngọt. Tuy nhiên thì giống như chị nói là có những chỗ em lấy hơi không có kịp, tại vì hết cái này thì nó chuyển qua cái kia liền, thì em phải bắt liền, thì nó hơi chật, nó chịch choạc một chút xíu, nhưng mà nó có, thì nó làm cho cái bài mình thật sự nếu mà 100% nó hoàn thiện thì nó chưa. Thực ra thì giọng cái phần mà gọi là giọng nữ của em ấy, nó chưa hẳn là giọng nữ, nó vẫn chỉ là một cái giọng nam mà mái một tí thôi. Thực ra nhiều người cũng có thể bắt chước được, như đừng nói xa nhau cho tâm hồn, tức là nó chỉ như thế thôi. Tôi không thể hát được tốt như em, nhưng thực ra nó là một cách mình chuyển giọng ở âm khu cao thì nó sẽ được như thế. Cho nên là nghe em hát thì lúc mà chuyển sang cái giọng gọi là giọng nữ, vì tôi không nghĩ rằng đấy là giọng nữ, thì là nghe nó thú vị, nó bất ngờ, nhưng rõ ràng là nó không hay. Yêu lắm, thương lắm mà xa lắm, đau lắm, ai buồn em buồn vì ai. Nếu dừng lại một cái tiết mục gọi là để cho nó vui, cho nó bất ngờ thì được, chứ còn nếu là một tiết mục thi hát chuyên nghiệp, tức là để tranh giành cái tài năng với những người khác bằng tài năng ca hát, thì anh nghĩ là như thế thì nó chưa ổn. Ở đây người ta thi hài, thi bạn có thực tài anh ơi. Hồi nãy em nói chữ tài. Mình đứng nó hơi cao hơn chút xíu. Thì đã nói rồi, nếu mà biệt tài trong lĩnh vực diễn xuất bằng giọng thì hay, nhưng mà nếu mà thi hát thì thế chưa hay, thế thôi, chứ có nói là không nên thi đâu. Thi hát đâu, người ta nói người ta thi bạn có thực tài. Em ơi, em đang mơ ước sau này em sẽ làm cái gì? Từ hồi em còn nhỏ là em ước mơ được làm ca sĩ. Nhưng mà khi đến dần thì ước mơ em phải chấp nhận là em không thực hiện được ước mơ đó. Là tại vì nó ảnh hưởng rất là lớn, kể cả học hành hay là cái gì nữa này cũng đều ảnh hưởng bởi sức khỏe của em. Cho nên em nghĩ là mình làm một cái gì đó liên quan tới âm nhạc thôi. Thực sự bây giờ em rất là run và cho nên đó em đây là lần đầu tiên em bước đi thi một cái chương trình. Chủ yếu đây là em cũng không mong mỏi là mình sẽ được cái gì, đạt được cái gì sau này, mình sẽ như thế nào, có nổi tiếng hay không. Chỉ là em cảm thấy rất vui là em dám cầm micro và em đứng trước mọi người. Vậy là được rồi, vậy là vui rồi. Cảm ơn Phước rất nhiều. Thực sự ra là Viu Anh cũng muốn hỏi em, để mà Viu Anh nói rằng là em có nhiều cách để thể hiện đam mê, em có thể là sáng tác nhạc nè, em có thể làm nhà sản xuất cũng được nữa, nhiều ước mơ lắm, tại vì chị thấy em có rất là nhiều tài năng. Có sẵn sàng có chị đây. Chị lúc nào cũng bên em hết. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Nhà báo Minh Đức 9 điểm, Minh Nhí 9 điểm rưỡi, Cát Tường 9 điểm, Lê Hoàng 8 điểm và Viu Anh là 9 điểm rưỡi. Nguyễn Đình Phước số điểm là 46. Con tên là My Cam, con tên là Nhật Minh, con 7 tuổi, con 8 tuổi, con biết đạp xe đạp, con cũng biết đạp xe đạp, con biết nhảy dây, con cũng biết nhảy dây, con biết lắc vòng, con cũng biết lắc vòng, cái gì con cũng biết hết, con cũng vậy. Chào con. Con kính chào ban giám khảo, chào khán giả và chào chú Huyền Linh. Chào hai con. Đơn giản thôi, con biết chạy xe nè, con biết lắc vòng nè, con biết tùm lum hết trơn là con thi được rồi đúng không? Học siết từ bao lâu rồi bạn? Dạ khoảng 4-5 năm rồi. Ồ. Trời ơi. Trời ơi, 4-5 năm học siết, 2 tuổi rưỡi học rồi đó hả? Ủa 2 tuổi rưỡi biết gì mà học ta? Dạ 3 tuổi đi diễn. 3 tuổi đi diễn rồi đó hả? Quá dữ luôn. Nể phục luôn nha. 3 tuổi ta nằm ta khóc không mà con đi diễn là giỏi rồi đó. Thôi bây giờ diễn đi ha, để hồi lạnh đúng lắm. Chú Linh chuẩn bị dầu trong kia nha. Sẵn sàng vô cái sức kia đúng liền nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Bạn có thực tài. Let me say yeah. Let me say yeah.
Hạ cánh an toàn ha. Cô nói thiệt, thí dụ như là cái bài thi này 3 phút con chỉ cần cái vụ mà đạp cái xe đạp nhỏ đó, đạp tới đạp lui rồi mà đứng chỉ một chân vậy là cho con vô 100 điểm luôn rồi. Mà sao con còn chơi chi mà xe đạp cao rồi con quay ra vòng tùm lum rồi con còn hạ cánh bóp trời ơi, cô nể trời, không lẽ giờ cô thiệt biết nói sao luôn á. Chú Minh nghĩ á, hồi nãy lo lắng là gì nè, nghĩ là xong tiết mục rồi coi ông nội ra chắc là phải dìu từng bạn, nắm từng bạn lại, không ngờ hai bạn. Đúng rồi anh, em cũng nghĩ như anh vậy đó. Nghĩ là lúc mà đưa lên phải đưa từng bé lên thì chắc là diễn xong là 3 phút trend rồi bắt đầu từng đưa từng bé đứa xuống. nhảy xuống. Ai ngờ Hay luôn. Anh Lê Hoàng thấy hiện tượng này như thế nào? Thứ nhất là về thái độ biểu diễn thì rất là vui, bởi vì thật ra những em bé này đâu có sợ gì khán giả đâu. Cái khó cho các em là cái sân khấu này nó mới, và thật ra cái độ nhám của cái sàn này nó cũng không có mấy, thành ra là biểu diễn như vậy là nói thật ra thì không phải là quá điêu luyện, nhưng mà chinh phục chúng ta bằng cái sự hồn nhiên vô tư. Rõ ràng nếu mà xét ở một độ siếc ấy thì vẫn có thể mình thấy rằng là mình chưa cảm thấy chưa thỏa mãn lắm, vì thực ra cũng có những em bé nhỏ và có thể diễn rất là điêu luyện hoặc là nhỉnh hơn một chút, nhưng để đây ấy là mình thấy các em ra sân khấu và rất là đáng yêu, rất là đáng yêu thực sự, và đúng là phải có thực tài thì mới làm được điều đó. Đây là điều không phải là ai cũng có thể làm được. Các em chắc cũng là con nhà nòi hoặc là có cái năng khiếu bẩm sinh để có thể làm được cái điều đó, bởi vì thấy các em diễn sân khấu nó rất là tự tin và tất cả các kỹ thuật cơ bản nhất là các em làm rất là chuẩn mực. 100% khán giả bình chọn cho con có 3 điểm cộng. Chúc mừng. Bây giờ ban giám khảo sẽ cho điểm với con nào. Xem nào, để xem nha. Wow, Cát Tường 10, Minh Nhí 10, Minh Đức 10, Viu Anh 10, Lê Hoàng 8,5 điểm. Ủa sao kỳ vậy? Sao kỳ vậy? Sao kỳ vậy? Thôi tôi hỏi Lê Hoàng sao kỳ vậy? Anh không thích cái hạ Em cánh thấy đâu là hạ cánh là xứng đáng 9 điểm rồi mà anh không khe quá vậy. Nó cái bứt rứt là tại sao cái hồi nhỏ mình không làm. Cho nên là bây giờ mình thấy người khác làm được mình ghen tị. Con giám khảo cũng là con người, cũng có đầy đủ những cái cảm xúc ghen tị xấu xa thôi, không phải ai cũng đẹp đâu. Nhưng mà bữa nay em nghi rồi, hồi nãy em thấy ảnh là anh nhìn cái khúc hạ cánh đó, anh thấy anh làm không có được với người ta. Nhưng mà hôm nay các bé làm hay quá mà. Hay, có gì đâu, nhưng mà tôi muốn hay nữa thì làm sao? Anh muốn hay nữa phải không? Bởi vì nếu bây giờ tất cả đều cho 10 á, các em sung sướng quá, thế là không có phấn đấu nữa. Tức là lý do này được. Con ơi, như vậy là hai con phải phấn đấu nữa để mà chiếm cái con số 10 của chú Lê Hoàng nha. Đúng rồi con. Nha. Chúng ta có số điểm là 51,5 điểm. Chúc mừng các con. Tôi là Nguyễn Nữ Giáng Anh, năm nay 23 tuổi. Tôi tốt nghiệp trường Học viện Hàng không Việt Nam. Tôi yêu thiên nhiên, thích chụp ảnh và nhất là thích ăn những món mẹ tôi nấu. Mọi người hãy ủng hộ tôi nhé. Hàng không gì kỳ vậy? Chào tiếp viên hàng không. Dạ. Vậy sao ai dám bay? Lần đầu tiên tôi mới thấy gọi là chuẩn bị khai hoa nở nhụy mà lên sân khấu. Giáng Anh. Cái gì nhẹ nhàng thôi nha. Mình giữ gìn sức khỏe là chính nha. Đừng có bon chen nhiều quá, quan trọng là em bé ha. Em không kịp nói gì luôn. Anh không luôn. muốn cho em nói. Em cứ giữ gìn sức khỏe đi, anh bảo vệ sức khỏe cho em. Đừng nói nhiều, bây giờ chuẩn bị thi 3 phút bắt đầu. Bạn có thật sai.
Khó tin thiệt luôn á. Cái mục gì mà hồi nãy lo lắng rồi bây giờ lắng lo vậy trời. Phải nói là một người phụ nữ rất là máu lửa khi mà âm nhạc trỗi dậy. Tưng. Trời ơi. Quá xuất sắc và đừng không biết sao nhưng mà tại vì chắc là mình cũng là những phụ nữ đó, tự nhiên mình thấy cái hình ảnh này mình thấy nó đẹp quá, tự nhiên chị xúc động. Còn nói về cái biểu diễn của bạn thì bạn quá chuyên nghiệp, bởi vì mình biểu diễn theo cả lắc lư chuyển và biểu diễn chung với ban nhạc nữa. Cho Viu Anh hỏi biết bao nhiêu tháng rồi ạ? Dạ em có được 6 tháng rồi ạ. Dạ không sao, 6 tháng vẫn còn nhảy được chị ha. Còn 3 tháng 10 đỡ ngày lo, nữa. em đỡ lo, tại em cứ nghĩ mà lớn hơn nữa là em hơi lo. Viu Anh nghĩ rằng là chắc là bạn đã học lâu lắm rồi hay là như thế nào ạ? Dạ thực ra thì đàn thì về violin thì cũng phải học lâu thì mình mới ra nghề được. Nhưng mà tụi em ngày xưa thì chỉ có được học cổ điển là nhiều thôi. Nhưng mà em bắt đầu chơi cái dòng nhạc này thì cũng chỉ khoảng 1 năm trở lại đây ạ. Nói tóm lại là bên chắc là cho điểm cao lắm rồi đó. Cái đàn violon á, thì thứ nhất là tôi biết là học rất là lâu. Nó là một nhạc cụ cổ điển. Thêm nữa đó là cái phong thái mà chơi violon á, thì xưa nay cái phong thái cũng đã định hình rồi. Đó là cái phong thái mà ngồi rất là nghiêm túc. Và thường các bạn đã xem ở trên các dàn nhạc giao hưởng á. Tuy nhiên gần đây á, cũng có một số nhạc sĩ trẻ, nhất là một số cô nữ, tôi nhớ tôi tự tin tôi lại quên. Có một Vanessa May. Vanessa, cô đó thì cũng là ăn mặc rất là sexy và chơi violon rất là nổi tiếng, nhưng mà Đúng cô lại rồi, chơi nhạc Vanessa mới và cô May. tự nhiên cô làm cho người ta có một cái thay đổi về cái cây đàn này. Và tất cả những cái người mà muốn phá cách ấy, thì đầu tiên là họ phải rất là vững về cơ bản họ mới dám phá cách. Thì phải nói rằng là tôi nghĩ rằng là bạn rất là chắc trong cái kỹ thuật violon, và nên là bạn mới có thể gọi là làm tất cả những cái điều mà gọi là không theo một cái quy luật như vậy. Rồi. Cảm ơn ban giám khảo. Bà mẹ mang thai 6 tháng đã chinh phục được 96% khán giả. Liệu có chinh phục được ban giám khảo với số điểm cao nhất hay không? Minh Đức 10, Cát Tường 10, Viu Anh 10, Minh Nhí 10 và Lê Hoàng 10. Thưa quý vị, đây là lần đầu tiên tôi nghĩ rằng anh Lê Hoàng đồng cảm với tất cả mọi người, và 5 ban giám khảo chuyên môn đều 5 con số 10 rất đẹp. Chúc mừng. Em cảm ơn ban giám khảo và quý vị khán giả rất là nhiều ạ. Tôi nghĩ rằng đây là món quà rất là có giá trị và rất là độc đáo dành cho con của bạn ha. Tổng số điểm của Giang Anh có được là 52 điểm. Seeing you too, so I was expecting you gonna sing in Vietnamese. Can you sing any song in Vietnamese? If you can teach me, I will sing. Thật ra là đợt trước thi về rớt quá, bật quá nên nay thi lại. Hôm nay thì hai bạn này sẽ là Hôn Mát Phương và Chloe sẽ không hát chính mà sẽ nhường vô cho anh John đánh trống, sẽ vừa đánh trống vừa hát. Ồ, anh thấy ban giám khảo đẹp không? Mọi người đẹp. Ai đẹp nhất? Em biết nhưng mà em không nói được. Tôi riêng Quyền Linh thấy chỉ có một người đẹp thôi. Vậy hả? Là ai? Anh Lê Hoàng. Anh Lê Hoàng ngồi bên kia kìa. Tất cả sẵn sàng. 3 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thật sai. What's that, man? It's okay. It's a little bit slow. It's too fast or slow? Yeah, it's a little bit. Let's try again. Faster, faster. That's it. That's it. That's it. Play. All right. Would like to ask you all a question. Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything? All I want, 1, 2, 3, 4. I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps.
Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm breaking up. Am I just paranoid or am I stoned? I went to a shrink to analyze my dreams. She says it's a lack of sex that's bringing me down. I went to a whore. It says my life's a bore. Joke with my wedding cause it's bringing her down. Sometimes I keep myself so sweet. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps setting up. Well, I think I'm breaking up. Am I just paranoid or am I stoned? I went to a drink to analyze my dreams. She says it's a lack of sex that's bringing me down. Well, I went to a whore. It said my life's a bore. Joke with my wedding cause that's bringing her down. Cause I give myself the sweet. Cause my blood tricks on me. It all keeps adding up. Well, I think I'm fucking up. Am I just paranoid or am I stoned? Cái phong cách của anh chơi đàn, chơi nhạc là quá chuyên nghiệp rồi. Đâm ra thật sự lúc trước á, Tường nhớ tuần trước là chấm của mấy anh có 9,5 điểm à. Đáng lẽ là chấm 10. Nhưng mà tại 9,5 điểm sao? Tại chấm 10 cái tự nhiên mình thấy ép mấy thí sinh khác quá. Mình thấy mấy anh to, mấy anh bự quá. Đúng không? Cái mình chấm có 9,5 là tự nhiên hơi cảm tính tí xíu. Chứ thật ra trong lòng các Tường là mấy anh chơi nhạc quá chuyên nghiệp. Mười mấy năm chơi nhạc rồi. Cho nên là coi như là mình cứ nghĩ giống như nghệ sĩ với nhau á. Mình nghĩ các anh lên đây để biểu diễn cho khán giả của bạn có thực tài xem nhiều hơn. Tự nhiên mình nghĩ vậy á, chứ mình không nghĩ mấy anh đi thi. Thấy có ai căng thẳng gì đâu. Đâm ra là chính vì vậy cái chấm có 9,5 điểm thôi. Theo như ý của Tường mà đợt này mà có mấy khán giả họ bấm đèn đỏ đó. Tại vì tuần trước á mấy anh chơi cái bài nhạc đó quá quen thuộc, đâm ra khán giả họ hưởng ứng theo mình được. Đợt này đèn đỏ nhiều hơn, lý do là cái bài nhạc của mấy anh không có quen, cho nên là ban giám khán giả họ không có thể là nhún nhảy nhịp theo được. Chính vì vậy có đèn đỏ. Còn đối với các Tường thì dòng nào mấy anh cũng đi biểu diễn hết trơn á. Chắc em nghĩ là ban giám khảo khán giả sợ ồn á, hoặc là không thích ồn á, tại vì em chơi ồn quá. Cũng có tùy. Mấy anh giống như đang biểu diễn chứ không phải đi thi. Thành thử ra em lo em coi không mà em quên chấm luôn rồi. Em kết với cái màn hớt tóc cuối cùng của anh đó. Em nghĩ ở đây chứ mình em cạnh tranh với anh được thôi đó. Tại chị bới tóc thì chị thả ra tóc dài cưng hết đây đây. Đúng không quý vị? Chị Phải rồi, phải rồi. Ở đây cái người tóc dài nhất người ta không nói đó là Minh Đức. Số điểm từ ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Minh Đức 9,5 điểm, Minh Nhí 10, Cát Tường 10, Lê Hoàng 9,5 điểm và Vy Oanh là 10. Xin cảm ơn. Tổng số điểm dành cho các anh là 50 điểm. Như vậy là ta đã xem tất cả tiết mục ngày hôm nay. Còn bây giờ quý vị sẽ gặp lại tất cả tiết mục đó và xem đội nào có số điểm cao nhất. Nhóm soi đá 47 điểm, Vũ Toàn Nhật Hạ 50, Nguyễn Đình Phước 46, nhóm Duy Khiêm 51,5, Giáng Anh 52 và Ben Neber 50. Như vậy là Giáng Anh có số điểm cao nhất 52 điểm. Chúc mừng. Mời bạn. Đây là tiết mục xuất sắc nhất ngày hôm nay, nhưng chưa vô địch tuần bạn. Bạn phải thi đấu với đội đương kim vô địch tuần trước, đó là Tô Tiểu Long. Chúng ta sẽ mời lại chàng trai yêu âm nhạc truyền thống Tô Tiểu Long. Tiếng ta
rằng cha đừng tin chuyện binh đao. Một tuần trôi qua rất là nhanh và bây giờ bạn lại tiếp tục thi đấu với một cô gái như bạn thấy rồi đó ha. Các bạn đã sẵn sàng. Một người thi với người rưỡi. Theo quy định thì bạn Tô Tiểu Long sẽ là người thi trước. Thời gian dành cho bạn bắt đầu. Bạn có thịt tay. Biển khơi xa nhớ em yêu ngày đêm ngóng chờ. Trường Sa ơi tình anh yêu vẫn cánh trong tim. Lá thư này anh gửi về là lòng anh đó. Sông giữa muôn ngàn sông, xuân dần cao đầu sung, dần nhớ về người tình chung. Em yêu ơi giữa trời nước mênh mông, anh nhớ về em với tình yêu son sắc. Biển đảo coi xa ngày đêm anh canh giữ cho hải phận bình yên, nên không về kịp để thăm nhà. Anh gửi về em nhanh qua biển làm quà, nhiệm vụ đời trai lên đến trên sông nước. Anh yêu nhiều biển đảo Trường Sa, ở nơi này quanh sông nước bao la. Anh cùng đồng đội tuần tra nơi cuối bãi đầu cơm. Kẻ thù kia đừng nuôi mộng xanh lăng, bởi biên tùy cùng người giữ nước. Dù biết rằng em luôn chờ đợi anh về, đêm nay bên hải đăng rực sáng, nghe sóng vỗ về như thầm gọi em yêu. Biển bình yên anh mới nhớ em nhiều, quà tặng vợ hẹn lần sau em nhé. Dù chẳng đau đầu sống ngọn gió, nhưng các anh tự hào về biển đảo quê hương. Thật lui là bạn thật lui. Chúc mừng Tô Tiểu Long. Cảm ơn bạn đã đem đến giây phút rất là tự hào về biển đảo của Việt Nam. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ nghe lời chia sẻ từ ban giám khảo chuyên môn. Bạn đã nhất ở tuần trước, tức là đã vượt đến rất là nhiều người. Và ngày hôm nay thì cái ấn tượng mà mang lại là ở một cái hình ảnh là một cái bạn trẻ, rất là trẻ và hát một cái bài cải lương mà nó nhiều ý nghĩa như vậy, thì tôi nghĩ là nó cũng đem lại cho người nghe một cái sự xúc động, có thể xúc động nhiều ở cái tình cảm và cái nội dung mà cái bài hát là bạn đang truyền tải hơn là ở cái nghệ thuật trình diễn của bạn. Bạn sở hữu một cái chất giọng rất là ngọt ngào mà không cần phải gồng. Thì tôi thấy trong ánh mắt của bạn nó tả được cái điều là bạn nhớ người yêu, bạn thương người yêu, nhưng bạn không bi lụy
bạn rất tự hào là bạn ở ngoài mà biển đảo để bạn bảo vệ cho đất nước, và bạn vẫn nhớ người yêu. Hai cái đó tả trong ánh mắt của bạn, và bạn không cần phải diễn nhiều. Người ta nói nghệ sĩ mà diễn hay á là bằng mắt, con mắt biết nói, thì con mắt bạn có cái điều đó. Đầu với mình kìa. Không bao giờ anh lắc đầu đi, rồi anh nói gì mà anh nói không đúng về cái ngành cải lương này. Không, bây giờ cho hỏi xíu đi. Bữa nay á, là bạn quay lại bạn giành cái vô địch đúng như anh Minh Nhí nói, cho nên thật sự là bản thân như Cát Tường muốn đòi hỏi một cái gì nó cao hơn như vậy nữa. Đúng rồi. Ngày hôm nay bạn đứng im bạn hát thì cảm xúc ánh mắt đâu là mọi người đã nói rồi, và ngày hôm nay lần đầu tiên chị mới lắng nghe rõ cái giọng của bạn không có vũ đạo thì nó đúng là nó hay hơn tuần trước, tại vì không có vũ đạo thì nó chắc. Tự nhiên cái dòng này giành chức vô địch á, tự nhiên đứng hát không đơn thuần quá mà giành cúp lần nữa thấy nó cũng vô lý. Cái này là tôi phản bác Cát Tường không được. Ủa đứng hát nhưng mà cái được hết phải không? Cái hồn của nó, cái bài hát của nó vẫn diễn tả được chứ đâu phải cần phải ồn ào đâu. Tại sao là vòng trước mà bạn vô địch, bạn hiểu không? Vòng trước vô địch là do bạn vũ đạo quá xuất sắc. Kết hợp nhiều thứ. Tự nhiên bữa nay mình thấy nó thiếu giống như đâu là có thiếu gì đâu. Mình tưởng bữa nay là phải có cái gì nữa, ý là trong bụng là như vậy. Chứ bạn nói nếu mà như thế này vì giành cúp vô địch thì nó không được thì không phải như vậy. Là giành cúp vô địch lần Không nữa, phải, cho nên là đòi Ủa, hỏi cái có gì nó quyền nếu ghê hay gớm mà. hơn. Nhưng mà em đòi hỏi cái gì nó hát hay nhưng mà phải có vũ đạo nữa. Anh Hoàng nói đi, anh Hoàng. Tôi xin kể, nó cũng không dài lắm nhưng tôi sẽ kể như thế này. Tôi sinh ra ở Hà Nội, ba tôi là người miền Nam, cho nên là trong cái chứng minh nhân dân của tôi lại để quê quán Đồng Tháp. Rất nhiều người ngạc nhiên cái điều đấy vì tôi lại nói hoàn toàn tiếng Bắc, nhưng mà tôi lại hóa ra người Việt Nam mình thì tính quê mà, thành ra tôi vẫn coi tôi là người Nam. Thế thì bao nhiêu năm ở ngoài Bắc á, thì ba tôi cứ nói rằng là mày phải xem cải lương Hoàng, mày phải xem cải lương. Thì trong động bụng tôi á, là tôi nghĩ là ôi dồi ôi, trước khi chết mà còn hát được 15 phút thì làm sao. Tôi quen là kiểu như là điện ảnh nó bắn đinh đùng một cái là lăn ra, còn điện ảnh cải lương thì nó chậm lắm, thành ra rằng là tôi cứ mặc dù ba tôi bắt mà tôi cứ nghĩ trong bụng là ông già thì cứ lẩm cẩm đấy thôi chứ làm sao mà hay được. Đấy là cái nghĩ của mình. Thế thì khi mà sau Giải Phóng á, thì tôi mới có dịp lần đầu tiên trong đời đi xem một cái vở cải lương trên sân khấu. Còn xưa nay là chỉ nhìn trên TV hoặc trên radio thôi. Thì khi tôi lên sân khấu xem cải lương á, thì tôi rất là kinh ngạc thế này. Một loạt khán giả, những cái người ngồi hàng đầu, mà những người hàng đầu tôi thấy họ sang trọng lắm, nghĩa là họ quen đến nỗi là họ vào cái vé chợ đen họ mua, họ không có quan tâm đến họ đi xe hơi. Mà thời đó sau năm 75 mà một thời gian rất ngắn thì đi xe hơi là rất là sang. Mà những cái người phụ nữ họ rất là giàu có, họ quen cải lương đó. Họ xem mà từ đầu đến cuối họ nhắm mắt. Tôi mới hỏi bố, tôi bảo ủa sao vậy? Thì bố tôi mới nói rằng là trời ơi, cái tuồng tích họ thuộc lòng. Đối với người xem cải lương thì tuồng tích không là cái gì hết, cái quan trọng là cái giọng ca. Họ chỉ cần nghe giọng ca là họ biết ai với ai và họ biết là tích nào, họ chả cần xem, bởi vì họ xem một cái vở họ có thể xem mãi, chẳng qua là họ xem thì hôm nay là Thành được hát, ngày mai là Thanh Tòng hát, chứ không phải là cái vở không là cái gì cả. Cho nên là đối với họ cái giọng ca họ nhắm mắt họ cũng nghe được. Thì tôi mới phát nghĩ một điều thế này, khi ta hát cải lương á, thì là cái giọng ca, cái xúc cảm cái giọng ca nó quan trọng khủng khiếp, chứ còn tất cả những cái thủ pháp bên ngoài không quan trọng. Thì vừa rồi khi mà ngày trước á, bạn hát theo tuồng Sơn Hậu á, thì đấy là một cái tuồng cổ điển, và bạn có thể nói thẳng ra, bạn có thể bắt chước những cái bậc gọi là danh ca từ điệu bộ cho đến cái giọng, thành ra là bạn có một cái sự nhuyễn nó khác. Còn cái bài này là bạn không bắt chước ai cả, hoặc là bạn có bắt chước thì cũng rất là nhỏ, và chính là bạn phải tự sáng tạo. Thì tôi nói thật, không biết ai khen, tôi lại thấy rằng là lần trước bạn ngọt hơn lần này. Bởi vì lần trước bạn có cả một cái đỉnh, cả một cái nền để bắt chước theo từ tất tần tật. Còn cái này bạn tự làm thì cái cảm xúc bạn có, nhưng mà cái giọng nó lại không ngọt vào lần trước đâu. Cái đấy là tôi nói rất thực lòng là như thế. Có thể bây giờ bạn chưa hay, thật sự bạn cũng chưa có xuất sắc dữ dội lắm đâu. Anh Hoàng cũng có cái đúng của anh Hoàng. Nhưng tôi tin một ngày nào đó trên sân khấu cải lương tôi thấy bạn đóng vai Chánh. Cảm ơn ban giám khảo. Chúng ta sẽ đến với tiết mục thứ hai, thưa quý vị. Hy vọng rằng có một sự tranh cãi không hề nhẹ từ ban giám khảo nữa nha. Mời Giáng Anh trở lại sân khấu. Bạn có thật sai.
hồi nãy ha. Nhưng mà bà bầu mà còn sung vậy chắc chưa có bầu chắc còn sung nữa. Dạ, thực ra thì trước kia em sung lắm mà giờ đỡ rồi. Thôi đỡ đi, nào xong rồi mẹ tròn con vuông xong rồi mình sung lại. Chúng ta sẽ nghe là chia sẻ từ ban giám khảo chuyên môn. Tôi xin hỏi bạn một cái điều thắc mắc mà tôi có từ lâu rồi. Cái nhạc sĩ, nghệ sĩ violon nổi tiếng thế giới nhất thế, theo tôi biết là ông Paganini, là người Ý, ông ấy mất từ lâu rồi. Thì có một cái huyền thoại họ nói rằng là có lần đang biểu diễn thì cái dây violon của ông bị đứt 1 giây, đứt 2 giây. Thì còn lại những cái dây còn lại mà ông ấy vẫn đánh nguyên được cái bản nhạc đó. Tôi xin hỏi bạn điều đấy là một cái huyền thoại hay là trên thực tế người ta có thể làm như vậy? Về Paganini thì mình không có gì để mình nói nữa rồi, vì đó là một cái người thực sự là nổi tiếng và đã đi vào huyền thoại rồi. Đôi lúc cái đứt dây nó cũng là sự cố đấy ạ, nhưng mà họ đã khắc phục được thì cái đó mới là thiên tài của họ. Còn em cũng đã có vài lần em đang đánh mà em đứt dây, nhưng mà đứt xong là em cũng đứt luôn. Trời, rất là dễ thương. Tôi đang chờ chứ bộ. Tôi đang chờ. Bởi vì rằng là Paganini khi đứt dây á, ông ấy không hề dừng lại. Ông vẫn chơi tiếp tất cả những cái âm sắc đó, bởi vì ông dùng cái dây khác ông chuyển. Bởi vậy bạn mới nói thật đó anh. Em thích là bạn nói nhưng thật. Nhưng mà anh hỏi điều đó để làm gì? Để anh thắc mắc không, thôi. tôi hỏi điều đó vì là tôi dốt âm nhạc đấy, tôi muốn hỏi. Tôi muốn một người giỏi violon giải thích cho tôi cái sự thắc mắc mà tôi vẫn có. Nhưng mà cảm nhận về anh về phần biểu diễn của Giáng Anh như thế nào? Đó là một cái phần biểu diễn rất là tuyệt. Tôi thích nhất là câu trả lời của bạn đó. Tuyệt thì tôi mới hỏi về Paganini chứ. Đó, tôi rất là thích cái câu hỏi của anh Hoàng về Paganini, bởi vì nó chứng minh một điều rằng đấy, phải là Paganini thì có cái chuyện đứt dây đến giờ nó mới thành huyền thoại cả 100 năm rồi. Đúng nó mới thành huyền thoại, chứ nếu mà ai đứt dây xong cũng chơi được như ông ấy thì nó còn đâu thành một cái gì đó đặc biệt nữa, phải không? Chỉ Paganini làm được, cũng có thể người khác làm được nhưng mà không bằng ông ấy. Thì thực ra là cái thích ở Giáng Anh ngày hôm nay á, không nói thêm về kỹ thuật nữa, tôi đã nói ở phần trước rồi, là cái phần trình diễn của mình bằng cái cách mà bạn trình diễn, bằng cái năng lượng mà bạn truyền vào tiếng đàn của mình ấy, bạn kéo được mọi người vào cái phần trình diễn đó. Mọi người bị tôi nhìn khán giả bên kia, tôi quan sát rất là kỹ, tôi biết rằng là nghe violon không thì nó không thể nào dễ dàng bằng nghe tiếng hát được đấy, nhưng mà mọi người bị cuốn vào cái màn trình diễn đó và cái tiết tấu đó và cái năng lượng mà bạn tỏa ra từ cái cách trình diễn của mình, thì cái đấy mới là tố chất nghệ sĩ, và đấy chính là điều làm nên thành công của bạn. Hai tiết mục, 2 số điểm sẽ quyết định xem đội nào sẽ là đội vô địch tuần và sẽ nhận cúp vô địch đây. Đầu tiên là số điểm dành cho bạn Tô Tiểu Long. Cát Tường 9, Minh Nhí 9,5, Lê Hoàng 8,5, Minh Đức 9,5 và Vi Oanh 9,5. Số điểm dành cho Giáng Anh bắt đầu. Minh Đức 10, Minh Nhí 10, Cát Tường 10, Vi Oanh 10 và Lê Hoàng là 9,5. Như vậy là Tô Tiểu Long là 46, còn Giáng Anh là 49,5. Chúc mừng. Cúp vô địch đã thuộc về Giáng Anh. Giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Chúc mừng bạn. Thú vị, các tiết mục xuất sắc nhưng chưa vô địch. Chúng ta sẽ tìm ra vô địch cho từng thể loại đêm gala thứ nhất. Quý vị hãy nhớ đón xem nha. Và giá trị giải thưởng của nhà vô địch năm đó là 100 triệu đồng. Còn bây giờ tôi xin mời ban giám khảo chuyên môn sẽ gửi tặng các kỷ niệm chương cho các đội. Thú vị các bạn thân mến, đêm gala tranh tài đêm thứ 3, đêm tranh tài của các nhà vô địch mùa 3. Đêm thứ 2 sẽ là đêm giao lưu giữa các ban giám khảo cùng với các tiết mục xuất sắc. Quý vị nhớ đón xem, đừng bỏ lỡ cơ hội đến với là bạn có thực tài nhé. Còn bây giờ thì chương trình xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào lúc 21h30 thứ 2 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào.